Xin chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm slime Valentine nha. Thì cần slime Valentine đương nhiên chúng ta cần có keo sữa, đồ đựng đồ khoái, lòng ít cho bánh răng, slime cốt, rơ miệng, nước, kim tuyến trái tim, màu. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu làm thôi. Để một ít kem đánh răng vô. Và tiếp theo chúng ta sẽ cho một ít keo sữa vô theo ý thích nha. Đó, mình đã cho keo sữa vào rồi. Tiếp theo chúng ta sẽ cho một ít nước. Đó, khuấy đều nha. Rồi chúng ta sẽ khuấy đều nha. Khuấy cho đến khi nó đều. Nó đã đều rồi nha. Nó có màu hơi tím tím hồng. Và bây giờ mình thấy nó còn hơi bị đặc chút xíu nè. Nó hơi đặc nè. Nên mình sẽ cho thêm một ít nước nữa. Các bạn cho bao nhiêu nước tùy thích nha. Nhưng mà đừng có cho nhiều nước quá, vì chúng ta không có ý định làm slime lỏng. Tiếp tục khuấy cho nó đều nước với lại hỗn hợp lúc nãy chúng ta đã làm. Bây giờ mình sẽ khoan cho màu vào. Và chúng ta sẽ cho rơ miệng vào. Mình sẽ cho 3 giọt vào trước nha. Và khuấy đều. Xin lỗi các bạn vì ở đây hơi ồn nha. Các bạn cứ cho nó miệng và khuấy cho đến khi nó đặc lại. Các bạn ơi, nó đã bị tràn rồi cho nên mình sẽ đổ bên cái đồ đựng cái này một ít bớt nha. Rồi, bây giờ mình thấy nó không đặc được nên mình đã cho một ít cốt vào nè. Đó, cốt đó. Cho vào cho nó nhanh đặc các bạn. Các bạn không có cốt thì các bạn cứ cho rơ miệng vào nha. Cốt làm rất là dễ. Hôm nào rảnh mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm luôn. Tại rơ miệng bạn sắp hết rồi, cốt thì cần rất là nhiều rơ miệng. Bỏ miếng cốt vô Nhi ơi. Không còn dư mà mình thấy ăn chả gì. Cho miếng rơ miệng vô đây. Xin lỗi vì ở đây hơi ồn nha. Tại vì Tết mà rất là nhiều xe chạy tới chạy lui luôn á. Tay mình nè. Các bạn cứ luộc khuấy cho đến khi nó chặt lại hết dính đồ đựng đồ khoái. Cái cục đó cứng mà Nó đã gần chịu ngon quá. Nó đã gần sắp đặt rồi nha. Và giờ Dừa kẹo. nhà thấy không? Cứ ăn dừa kẹo dừa ơi. Bên dưới rất là dưa nha. Dơ. Đó có bánh tráng luôn à. Giờ mình sẽ lấy ra nhồi luôn nha. Nó đang rất là dính tay luôn. Hy sinh vì slime Valentine. Rồi nha. Rồi, các bạn cứ nhồi và cho thấy nó dính tay quá thì cho một ít trong miệng vào nha. Chứ không là nó bị cứng slime á. Đừng cho nhiều quá nha. Đây, mình thấy nó dính tay quá nên mình cho một ít cốt nè. Màu cốt của mình nó bị màu xanh xanh á. Nhưng mà không có sao. Chúng ta sẽ nhồi nha. Cho miếng này. Nhồi nha. Đi. Nhồi. Miếng này ta cho Nhồi
rồi sao cho mà nó không còn dính tay nữa. Và chính khi nó không còn dính tay nữa là được nha. Bây giờ nó đang rất là dính nên mình sẽ nhồi tiếp tục nhồi. Cứ cho ra miệng mà nhồi nha, cho nhồi vậy thôi. Ra miệng. Nhanh đi. Cho nhồi. Video này chỉ có 5 phút mấy 6 phút thôi. Không 7 phút mấy 8 phút gì vậy rồi. Nhà mình xíu nữa là đốt pháo rồi. Đốt pháo không phải pháo đại thiệt nha, là pháo giả. Pháo bằng dây điện á. Đốt chai á. Đốt rồi hay là bắn? Bắn. Nhưng đâu có đốt được. Bắn kêu Các bạn cứ nhồi chính khi nó bớt chín tay nha. Đây, slime của mình nó đã hết chín tay rồi. Và nó rất là dẻo luôn. Và hôm nay video hơi bị tối nha. Không phải trời tối nha các bạn, trời sáng đấy. Không phải do trời tối nha, tại vì nhà mình tối á. Mình bắt đèn lên là bị tắt, à. Lúc nãy vô đầu video đó các bạn thấy nó rất là sáng luôn. Nó hết dính tay rồi là tại tay mình dính keo với lại đang đổ mồ hôi. Rất là dẻo luôn nha mọi người. Rồi ta xài cái gì nhé? Ta xài cái gì nhé? Rất là dẻo, các bạn thấy nó rất là dẻo, bóng rồi với keo nha. Giờ thì tới giây phút mà mình yêu nhất, đó chính là giây phút trang trí. Chúng ta muốn trang trí sao thì chúng ta cần có hai nguyên liệu. Một, mình sẽ cho mình kim tuyến đâu? Dạ kim tuyến đây. Bạn mình lấy kim tuyến rồi. Nguyên nổi luôn chứ. Đây kim tuyến hình trái tim nha. Đây. Giờ thì mình sẽ bắt đầu trang trí slime nha. Mình sẽ cho Valentine thì là lễ tình yêu thì tình yêu tượng trưng cho màu đỏ. Màu đỏ mình sẽ cho slime màu đỏ nha. Đây là một màu đỏ, một màu trắng. Màu đỏ nhiều hơn màu trắng chút xíu ha. Đây, lấy màu đỏ ra. Bên đây đi. Có dính một ít màu xanh bên đây nè. Tại vì tay mình dính màu xanh. Rồi bây giờ nó đã có màu đỏ rồi nha các bạn. Đây mình đã chọn màu rồi, một bên đấy rồi mình đã gắn luôn rồi nha. Và nếu như các bạn thích video này thì cho mình xin một like và một subscribe nha. Đây. Rồi, bye bye.